Chào mừng Nị đã quay trở lại với series giới thiệu về nhạc cổ điển. Tuần trước mình đã biết về George Gershwin với sự kết hợp giữa jazz và nhạc cổ điển. Hôm nay mình sẽ tiếp tục tìm hiểu về sự kết hợp giữa nhạc cổ điển và một thể loại khác cũng độc đáo không kém. Nị đoán được đó là thể loại nào không? Đó là tango. Và nhà soạn nhạc đã tạo nên sự kết hợp kỳ diệu này là Astor Piazzolla. Piazzolla sinh ra tại Argentina, quê hương của vũ điệu tango, trong một gia đình nhập cư người Ý. Năm 4 tuổi, ông theo gia đình dọn tới New York. Thuở nhỏ, ông đã được nghe rất nhiều bản nhạc tango qua những đĩa nhạc của ba ông. Ngoài ra, nhờ lớn lên tại New York như vậy, ông còn được tiếp xúc với cả nhạc jazz và được học thêm về nhạc cổ điển. Năm 8 tuổi, ba ông tặng ông một cây đàn bandoneon, và nhạc cụ này đã gắn liền với sự nghiệp sáng tác của ông từ đó về sau. Bandoneon khác với accordion nha Nị. Accordion thường to hơn, có phím đàn và thường người nghệ sĩ sẽ đeo lên vai để trình diễn. Trong khi bandoneon nhỏ hơn, chỉ có nút bấm và người nghệ sĩ thường người ta sẽ để tựa trên đùi trong lúc biểu diễn chứ không có đeo lên vai. Giờ mình sẽ coi một phần trình diễn của Piazzolla với cây đàn bandoneon của ông nha. Năm 17 tuổi, gia đình Piazzolla trở về Buenos Aires và ông trở thành một nghệ sĩ bandoneon trong một ban nhạc tango nổi tiếng vào buổi tối. Đồng thời, ông cũng đi học thêm về sáng tác theo phong cách cổ điển vào ban ngày. Nhưng do sự đối chọi giữa hai phong cách đã dẫn đến xích mích giữa ông và người đứng đầu ban nhạc tango. Sau cùng, ông ngừng chơi tango và chỉ tập trung vào việc sáng tác theo phong cách cổ điển. Thì vào những năm đó, tango vẫn bị xem là thể loại nhạc bình dân, thậm chí còn có phần tục tiểu. Do đó, thời gian đầu, Piazzolla đã cố gắng giấu đi cái quá khứ từng chơi tango của mình và lao đầu vào nghiên cứu những dòng nhạc khác như jazz hay nhạc của Bach, của Stravinsky. Nhưng sau cùng, ông vẫn không thể tìm ra được phong cách riêng cho mình. Bước ngoặt xảy ra khi ông nhận được học bổng để theo học một khóa sáng tác tại Paris với nhà soạn nhạc nổi tiếng Nadia Boulanger. Thì chính Boulanger đã khuyến khích ông theo đuổi dòng nhạc tango này. Ông từng chia sẻ:
Tôi nghĩ rằng á, mình là một tên cặn bã khi chơi tango trong những chiếc taxi, nhưng Boulanger đã khiến tôi nhận ra rằng tôi có phong cách. Kể từ đó, ông trút bỏ mọi mặc cảm về nhạc tango và gắn liền sự nghiệp với dòng nhạc này đến cuối đời. Trở về Argentina, ông thành lập một dàn nhạc của riêng mình và cho ra đời một thể loại tango mới có tên là tango nuevo. Nuevo ở đây nghĩa là mới. Đây là một sự kết hợp giữa tango và nhạc cổ điển với một dàn nhạc hàn lâm và một nghệ sĩ hoặc ca sĩ chơi ngẫu hứng theo kiểu jazz trên nền nhạc đó. Ông quan niệm nhạc tango không phải chỉ để nhảy mà còn là để lắng nghe nữa. Thể loại nhạc mới mẻ này đã gây ra nhiều tranh cãi tại Argentina nhưng lại được đón nhận nồng nhiệt tại Mỹ và châu Âu. Không nản lòng trước những chỉ trích, ông vẫn tiếp tục cho ra đời những bản nhạc thách thức truyền thống. Điển hình là tập tác phẩm 4 mùa theo phong cách tango. Mình đã biết về tổ khúc 4 mùa của Vivaldi rồi ha. Tập tiểu phẩm 4 mùa với 12 tháng của Tchaikovsky nè. Giờ mình sẽ nghe thử một trích đoạn trong khúc Mùa Đông của Piazzolla thử nha. Vào năm 1974, do dòng nhạc tango nuevo không được ủng hộ tại Argentina, Piazzolla quyết định trở về Ý để phát triển sự nghiệp. Ông sáng tác không ngừng nghỉ vào thời gian này. Ngoài việc trình diễn, ông còn đưa tango nuevo lên cả màn bạc nữa. Giờ mình sẽ nghe một bản nhạc tuyệt hay tên là Vuelvo al Sur, nghĩa là trở về phương Nam, trong bộ phim Sur của đạo diễn Fernando Solanas. Vuelvo al sur, como se vuelve siempre al amor. Vuelvo a vos, con mi deseo, con mi temor. Llevo el sur, como un destino del corazón. Soy del sur, como los aires del bandoneón. Sueño el sur, inmensa luna, cielo al revés. Busco el sur, el tiempo abierto y su después. Quiero el sur, su buena gente, su dignidad. Siento el sur, como tu cuerpo en la intimidad. Te quiero, sur,
corazón. Te quiero. Giờ mình sẽ nghe tiếp một bản nhạc rất hay nữa tên là Oblivion, được ông viết cho bộ phim Enrico Đệ Tứ. Đây cũng là bản nhạc đầu tiên cô nghe được của ông. Lần đầu nghe là cô mê luôn tới giờ này. Sau đó cô mới biết đây là một bản nhạc phim, mà còn là phim về đề tài lịch sử, chính trị nữa chứ. Giờ mình nghe thử nha. Nghe bao nhiêu lần rồi nị, nhưng mà nghe lại vẫn thấy hay. Năm 1990, ông bị xuất huyết não tại Paris thì chính Tổng thống Argentina lúc đó là Carlos Menem đã can thiệp để đưa ông trở về Argentina. Sau những năm tháng bị hắt hủi, cuối cùng Piazzolla và dòng nhạc tango Nuevo cũng được trở về quê hương và được công nhận. Giờ, để kết thúc, cô sẽ cho Nị nghe một trích đoạn trong một vở opera theo phong cách tango mà ông sáng tác, Maria de Buenos Aires. Opera theo phong cách tango, nghe lạ đúng không Nị? Vở opera này kể về một cô gái tên là Maria trong vòng xoáy cuộc đời tại Buenos Aires. Tuy sống trong bạo lực và bị chà đạp, nhưng cô vẫn dành tình yêu mãnh liệt dành cho vũ điệu tango. Và vũ điệu đó cũng là tình yêu suốt đời của Piazzolla luôn. Ông mất vào năm 1992 và trước khi mất, ông vẫn tin rằng những tác phẩm của mình sẽ không bao giờ chết đi và vẫn được nghe vào năm 2020. Và chuyện đó đã trở thành sự thật. Đến hôm nay là ngày cuối cùng của năm 2022, mình vẫn đang nghe tác phẩm của ông. Và cô tin là nhiều năm nữa mọi người cũng vẫn sẽ nghe. Mong Nị thành người đàng hoàng. Bye Nị. Yo soy María de Buenos Aires, de Buenos Aires, María, ¿no ven quién soy yo? María tango, María del arrabal, María noche, María pasión fatal, María del amor, de Buenos Aires soy yo. Yo soy María de Buenos Aires. Si en este barrio la gente pregunta quién soy, pronto
canto muy bien, lo sabrán las hembras que me envidiarán, y cada macho a mis pies como un ratón en mi trampa de caer. Yo soy María de Buenos Aires, soy la más bruja cantando y amando también. Si el bandoneón me provoca, tiaratata, le muerdo fuerte la boca, tiaratata, con 10 espasmos en flor que yo tengo en mi ser. Siempre me digo, dale María, cuando un misterio me viene trepando la voz, y canto un tango que nadie jamás cantó, y sueño un sueño que nadie jamás soñó, porque el mañana soy con el ayer después. Yo soy María de Buenos Aires, de Buenos Aires, María, yo soy mi ciudad. María tango, María del arrabal, María noche, María pasión fatal, María del amor de Buenos Aires, soy yo.